Và quảng cáo này được đóng bởi không ai khác ngoài đại sứ toàn cầu của Pepsi. Mọi người biết rồi đó, BLACKPINK. Ok, so mình là Blink. Mình đã yêu thích BLACKPINK được rất lâu rồi. Và nếu mọi người có theo dõi mình trên Instagram thì chắc mọi người cũng biết. Xin chào các bạn, mình là Duy Long, giảng viên của khóa Senior và Master đến từ The IELTS Workshop. Và chào mừng các bạn đã quay trở lại với một tập mới của chuyên mục Speaking Sample. Trong tập ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau giải đề Speaking Part 2, Describe an advertisement which you found very persuasive. Tả một quảng cáo mà với bạn là rất thuyết phục. Ok, chia sẻ một chút về bản thân nhé. Mình là một sinh viên đã từng theo học chuyên ngành truyền thông, nên mình nghĩ đây sẽ là một đề thế mạnh đối với mình. Mình sẽ dùng được một số các từ vựng liên quan trực tiếp tới truyền thông, tới quảng cáo, tới phim ảnh. Và mình nghĩ là mọi người có thể tham khảo. Về nội dung của bài nói mẫu, mình hôm nay sẽ lựa chọn một quảng cáo của thương hiệu đồ uống Pepsi. Và quảng cáo này được đóng bởi không ai khác ngoài đại sứ toàn cầu của Pepsi. Mọi người biết rồi đó, BLACKPINK. Ok, so mình là Blink. Mình đã yêu thích BLACKPINK được rất lâu rồi. Và nếu mọi người có theo dõi mình trên Instagram thì chắc mọi người cũng biết. But anyway, mình phải công nhận đây là một quảng cáo hay. Và khi nói về cái quảng cáo này, mình sẽ phân tích từ nội dung cho tới âm nhạc, cho tới thông điệp. Và mình nghĩ đây là những yếu tố rất quan trọng khi các bạn đánh giá một quảng cáo có hay hay không. Bí kíp từ người học truyền thông. Sau khi mọi người nói thì mọi người cũng có thể chọn phân tích những yếu tố đó. Và again, chúng ta không cần phải phân tích một cách quá là chuyên môn, mà các bạn chỉ cần thể hiện cái cảm xúc mà các bạn có được khi xem cái quảng cáo đó. Chẳng hạn âm nhạc làm các bạn cảm thấy được truyền cảm hứng, hay là cái thông điệp làm các bạn cảm thấy có động lực. Hay là những cái hình ảnh làm các bạn cảm thấy cái sản phẩm trông nó rất là hấp dẫn. Đó, những cái cảm xúc đó rất quan trọng. Và again, khi các bạn miêu tả những cảm xúc đó là khi các bạn đã dùng được những từ rất hay để thể hiện năng lực ngôn ngữ của mình rồi. Chúng mình cùng nói thôi. Trong quá trình mình nói, những từ khóa quan trọng sẽ được để trên màn hình để mọi người tiện theo dõi. Shall we start? Well, being a marketing and communication major who actually learned how to make commercials, and also a quite strategic consumer, I must say I am not easily convinced by advertisements, to say the least. One of the few that actually managed to arouse my interest recently was a commercial for Pepsi, a beverage brand which I'm sure you are no stranger to. I am not the biggest fan of Pepsi or sugar beverages in general, so had it been any other Pepsi commercial, I probably would have just skipped. But this particular one featured BLACKPINK, a South Korean pop music group that I have idolized for so long. And in fact, they are Pepsi's global ambassadors, but this was the first time that I saw them in an actual commercial for the brand, which explained why I was so exhilarated. In the commercial, the BLACKPINK girls were portrayed as global superstars with insanely hectic schedules, very close to them in real life, I must say. But the thing is, they seemed very ready to just, meet the challenges head on without any exhaustion. And Pepsi was the secret. And I must say I was sold instantly. There was just something about the energy of the whole commercial that I really resonated with. I mean, the music was fun, the girls were so pretty. And most importantly, Pepsi was not only a drink. It's no longer just a drink, it became a boost of energy, it became a source of motivation for the girls. And I really wanted to try the product myself so that I can feel somewhat like the girls. And yeah, I think it was a really good commercial.
Well, I remember being quite sullen on that particular day. So after watching the commercial, needless to say, I immediately headed to a nearby convenience store and bought a bottle of Pepsi for myself. As I enjoyed the drink, my mood did line up and I did feel significantly better. So overall, I think the experience was really enjoyable. I was genuinely impressed with the commercial and also the product. I think the commercial did a good job. I was persuaded as a consumer. And I definitely have more support for both Pepsi and BLACKPINK. Mọi người ơi, đó là phần speaking sample của chúng ta ngày hôm nay. Mình nghĩ rồi các bạn có phải là Blink hay không thì cái video này chắc chắn đã có rất nhiều những diễn đạt, những cụm từ, những cách sử dụng ngữ pháp hay mà các bạn có thể áp dụng được dù ít hay nhiều trong bài thi của chính mình. Nếu đi thi mà gặp đề này thì you can thank me later. Mình là Duy Long, giảng viên của khóa Senior và Master đến từ The IELTS Workshop. Trong năm 2022 này, hãy để The IELTS Workshop và BLACKPINK cùng bạn nhẹ nhàng cán đích IELTS. See ya!